Sau đây là kết quả xổ số quản trị thứ 5 ngày 21 tháng 9 năm 2023. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 5. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 3, 3. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 0024, 5510, 5496. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 0824. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 07930, 56015, 29190, 19305, 68824, 38052, 47209. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 52224, 34788. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 71404. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 32969. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 381443. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 381443.